Kính thưa ban tổ chức, ban giám khảo, và sau đây phần thi diễn của đơn vị thị xã Vĩnh Châu xin được phép bắt đầu. Năm châu giang tay cùng thế giới vì ngày mai đắm say quê mình. Bạn ơi có nghe biển ru này, bạn ơi có nghe lời gió nói, điện gió trên quê ta hòa ước mơ bao năm nay đã trong tay, nó ấm đêm ngày hạnh phúc như quanh đây. Trên bờ biển ta mênh mông tình gió hát, kia lung linh cánh hoa xoay tròn, người về đây ngất ngây nồng say, cùng nhau ta đắp xây cuộc sống mới. Hàng cánh gió xoay lung linh là ánh sao soi tương lai, soi ấm tim ta thắp sáng muôn nhà, rộn rã khúc hoan ca. Hãy hát lên cho mai này đời ta sáng tươi, quê nghèo bước lên tầm cao thành phố mới. Hãy hát lên ước mơ này từ đây cất cao, ta cùng thắp lên niềm tin cho quê hương. Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng hiện nay có 18 nhà máy điện gió đã và đang triển khai thi công với hàng trăm trụ điện gió mọc lên khắp nơi trên dãy đất liền ven biển. Đó là sự thành công lớn trong kêu gọi đầu tư khai thác tiềm năng điện gió của tỉnh Sóc Trăng trong thời gian qua. Tính đến thời điểm hiện tại đã có 3 nhà máy điện gió qua lưới điện quốc gia, bao gồm nhà máy điện gió Lạc Hòa, nhà máy điện gió Quốc Vinh và nhà máy điện gió số 7. Không chỉ đóng góp vào việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương, các nhà máy điện gió Vĩnh Châu còn góp phần thúc đẩy khai thác nguồn năng lượng sạch, bảo vệ môi trường, đồng thời là một trong những điểm du lịch hấp dẫn của tỉnh Sóc Trăng trong thời gian tới. Thực tế, trong thời gian qua, khi thi công các công trình, giữa các nhà đầu tư và người dân địa phương chưa gặp nhau ở khâu giải quyết về quyền lợi của người dân bị ảnh hưởng. Đáng tiếc là đã có những cuộc xung đột xảy ra. Do vậy, chính quyền địa phương phải vào cuộc. Hướng giải quyết của chính quyền địa phương ra sao để cân bằng giữa quyền lợi chính đáng của người dân và tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư xây dựng các công trình được sớm hoàn thiện đưa vào khai thác. Xin mời bà con cùng theo dõi kịch bản tuyên truyền lưu động Vòng quay hạnh phúc. Tác giả dàn dựng Phan Hùng, âm nhạc Khánh Hùng, biên đạo múa Dân Nhã, thiết kế cảnh trí màn hình LED Thái Học, chịu trách nhiệm nội dung Lâm Tấn Lộc, Giám đốc Trung tâm Văn hóa Thể thao thị xã Vĩnh Châu, với các vai diễn như sau: Trọng Phương vai ông Tuấn, nông dân; Hải Triều vai An, con trai ông Tuấn, cán bộ đoàn thanh niên; Cẩm Hương vai Tâm, cán bộ hội phụ nữ xã; Quỳnh Thư, tuyên truyền viên. Và sau đây, xin mời bà con và các bạn tiếp tục theo dõi. Kìa, Tâm. Ủa, anh An? Em xuống địa bàn nắm thêm thông tin của bà con liên quan đến các công trình xây dựng các trụ tua bin phải không? Đúng vậy anh à. Em và các đồng chí ban vận động xã đã đi khá nhiều chỗ rồi. Nhìn chung cũng khá là ổn. Còn anh? Anh cũng vậy. Lãnh đạo xã phân công anh cùng các anh chị trong ban vận động xã xuống địa bàn để báo cáo chính xác yêu cầu của bà con. Trên tay anh đã có nhiều số liệu cụ thể rồi nè. Anh An nè, thời gian qua rất là đáng tiếc, đã xảy ra một số vụ tranh chấp giữa bà con và đơn vị thi công, đã nhiều làm ảnh hưởng đến tiến độ xây dựng các công trình.
Chính vì vậy mà lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo thị xã tăng cường cán bộ xuống địa bàn để báo cáo chính xác về những yêu cầu của bà con, để có hướng xỏ gỡ những khó khăn vướng mắc. Nhiệm vụ của chúng ta là làm sao cho người dân nắm rõ chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và hiểu rõ các lợi ích mà công trình điện gió mang lại. Đồng thời cũng giải quyết hợp tình hợp lý những quyền lợi chính đáng của bà con trên mảnh đất của mình. Khi xây dựng các công trình làm ảnh hưởng đến đất đai cũng như nguồn lợi thủy hải sản của bà con. Đúng rồi đó em. Anh An ơi, anh nhìn kìa, những tua bin điện gió đứng giữa biển trời xanh mênh mông bát ngát, tô điểm thêm cho Vĩnh Châu ta đẹp lạ thường. Nhìn những cánh quạt tua bin quay tròn trong gió, đó là những vòng quay hạnh phúc của quê hương. Vĩnh Châu ta biển hát dạt dào, quyện thành khúc ca xuân vui đời nó ấm. Hãy hát vang câu hát ân tình, nơi miền quê em chan chứa mặn nồng, tình quê bạc ngát. Những trụ tua bin sừng sừng trên bầu trời xanh. Rồi mai đây dòng điện xanh sẽ về quê ta, niềm hân hoan với bao tháng ngày gian nan. Ôi vui sao dòng điện từ Vĩnh Châu đi về khắp mọi miền đất nước. Mang theo cái nghĩa cái tình, cả tấm lòng người dân quê. Rồi tương lai biển Vĩnh Châu sẽ trao mời, du lịch xanh trên vùng đất mới. Ôi vui biết bao hạnh phúc đang về trên làng quê ta. Tương lai tươi sáng đang chờ người dân Vĩnh Châu phía trước. Vậy mà có một số bà con vì lợi ích riêng tư mà không nghĩ tới cái chung gì hết. Trong đó có ba anh nữa. Ba anh chống đối quyết liệt dữ lắm, thiệt khổ hết sức. Sẵn gặp em ở đây, anh nhờ em đến nhà ba anh tiếp sức với anh, nói rõ cho ba anh biết những chủ trương, những giải pháp của chính quyền địa phương trong việc tranh chấp với nhà đầu tư nha em. Dạ, em sẵn sàng. Vận động quần chúng là nghề của em mà. Nhưng anh sẽ vào trước gặp ba anh, khi nào cần thiết em hãy vô nghe. Rồi, vậy chúng ta cùng đi anh. Đi em. Nghe máy đi. Alo, sao bây giờ mới nghe máy hả? Bà con đang ở đâu? Đang ở gần công trường hả? Rồi, nhớ bám sát tình huống, chờ thời cơ mới ra tay. Nhớ là chờ thời cơ mới ra tay nha. Rồi, cứ vậy mà làm. An, con làm cái gì mà lù xuất hiện như ma vậy? Con muốn hù cho ba chết hả? Ba đang có công chuyện à? Chuyện gì mà bí mật dữ vậy ba? Chuyện gì mà bí mật? Con đã không giúp được gì cho ba thì im cái miệng của con lại đi. Đừng có mặc cản mũi kỳ đà. Con nhớ, mọi việc ba làm vì tương lai của cái nhà này, vì tương lai của con đó. Vậy mà có người cho rằng những việc ba làm chỉ vì sự ích kỷ, vì lợi ích riêng tư của ba mà thôi. Ai nói như vậy? An ơi, con ơi là con quên ba của con là nông dân hả? Tay lắm chân bùn, vì ai mà tao vất vả mấy mươi năm, bán mặt cho đất, bán lưng cho trời,
để tạo những cái cơ ngơi này nè, nuôi sống gia đình, nuôi cho mẹ ăn học thành người. Bây giờ xây mấy cái điện gió làm ảnh hưởng đến chăn nuôi sản xuất của bà con. Đổi, sắp đổi rồi kìa, mà không luôn. Rồi ba định cho bà con làm cản trở việc thi công hả? Con nghe ba nói chuyện điện thoại rồi, không có được đâu ba ơi, vi phạm pháp luật đó, ở tù đó ba ơi. Tại sao vi phạm pháp luật? Ở tù là sao? Mày nghĩ dễ dàng lắm, gia đình mình mới có cuộc sống sung túc như thế này sao? Rồi tương lai với bao dự định, mảnh ruộng thành hình, đó là cả một đời khó nhọc của tao. Còn mày lúc nào mày cũng tỏ ra là người luôn bận bịu, nhưng không bao giờ nghĩ cho cha mình phải chịu thiệt hại ra sao. Chuyện này ba không thể sử dụng bạo hành để nhúng tay vô. Phạm pháp và ở tù chứ không phải chuyện chơi đâu ba. Dù cho phạm pháp hay ở tù, tao cũng quyết ngăn cho bằng được. Được rồi, để cho thằng cha mày chết đi, thì mày mới sáng mắt của mày ra. Alo, bà con đang ở đâu? Đang ở gần công trường hả? Chuẩn bị ra tay hả? Chờ ý kiến của tôi hả? Rồi, đợi tôi. Bác Tuấn, Khoan, chờ ý kiến của tôi. cháu mong bác bình tĩnh lại, chuyện đâu còn có đó bác. Ba, con xin ba đừng có làm chuyện không phải như vậy. Con đã nói với ba rồi, tập trung đông người gây mất trật tự an ninh địa phương là vi phạm pháp luật đó. Tụi bay có biết không, trước khi thi công, bà con chưa đặt vấn đề thương lượng bồi thường, vậy mà họ thi công làm rung động cả một khu vực. Cá kèo thì sợ chuối xuống sình mà chết, hoặc nhịn đói nhiều ngày mà chết. Vậy á mà họ có bồi thường không? Con nghĩ bà con có tức giận không? Thằng cha mày có tức không hả? Bác Tuấn à, cháu mong bác bình tĩnh lại. Bác ngồi xuống đây đi bác. Ba, ngồi xuống đây đi ba. Vừa qua, tình hình an ninh trật tự tại công trường rất căng thẳng. Tại các vị trí dựng tua bin điện gió, người dân thường xuyên tập trung ngăn cản, không cho nhà thầu thi công với nhiều lý do khác nhau. Để đảm bảo tiến độ cam kết của nhà đầu tư và chính quyền địa phương nhiều tiền để hỗ trợ cho người dân đó bác. Tuy nhiên, đòi hỏi từ phía người dân ngày càng quá đáng và hành vi cản trở rất manh động ba à. Người dân lấy những lý do không có căn cứ, như khi sợ dựng cánh quạt lên, không dám nuôi tôm, không dám cho tôm ăn, nên đòi hỏi chủ đầu tư phải mua hết diện tích đất với giá 1 tỷ đồng trên 1.000 mét vuông. Nếu không đáp ứng thì bà con không cho thi công. Bác Tuấn, nếu bác và bà con ở xóm này chưa thỏa mãn những yêu cầu của bác đặt ra về quyền lợi của bác cũng như của bà con ở xóm này, cháu mong bác nên bình tĩnh, đối thoại, trao đổi với chính quyền địa phương và nhà đầu tư để xỏ gỡ, chứ không nên tập trung đông người chống lại đơn vị thi công. Làm như thế tình hình rắc rối thêm thôi bác ạ. Đối thoại, trao đổi, rồi đến chừng nào mới giải quyết cho bà con và tôi đây? Ba à, con đã nói với ba nhiều lần rồi, từ từ chính quyền sẽ giải quyết hết mọi thắc mắc yêu cầu của bà con, trong đó có ba nữa. Thời gian qua cũng có nhiều hộ dân nóng vội, tập trung đông người, cản trở việc thi công, chống lại người thi hành công vụ đã bị xử lý hết rồi đó. Con đã lưu các sự vụ vừa qua của báo đài trên YouTube để con chiếu cho bác xem. Đây là clip do công an tỉnh thực hiện và đã phát trên đài phát thanh truyền hình tỉnh Sóc Trăng rồi đó bác. Anh An, anh mở tivi lên giùm em. Ba, ngồi xuống đây xem đi ba. Trong thời gian qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã triển khai nhiều giải pháp kêu gọi đầu tư phát triển kinh tế, qua đó có nhiều khởi sắc, thu hút nhiều công trình dự án trọng điểm. Đặc biệt là xây dựng nhà máy điện gió tại thị xã Vĩnh Châu đã góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà. Tuy nhiên, từ khoảng giữa tháng 12 năm 2021 đến nay, tại trụ số 6 thuộc dự án điện gió Hòa Đông 1 thuộc xã Hòa Đông, thị xã Vĩnh Châu, có một số hộ dân sinh sống gần đó đã nhiều lần tập trung đến gây rối, ngăn cản không cho công trình thi công và đập phá, làm hư hại nhiều tài sản, gây thương tích cho nhân viên công trình. Nguyên nhân chính dẫn đến xung đột là do người dân cho rằng
việc thi công đóng cọc gây thiệt hại đến nhà cửa, mồ mả, làm chết tôm, cua cá của các hộ dân gần công trình, đồng thời yêu cầu đền bù thiệt hại. Dự án điện gió Hòa Đông 1 có 15 trụ điện gió đặt ở vị trí số 19 và 20 trên địa bàn xã Hòa Đông. Trước khi chuẩn bị xây dựng các trụ tua bin, nhà đầu tư tiến hành khảo sát, đồng thời thương lượng với các hộ dân bị ảnh hưởng, đối thoại với người dân để có hướng giải quyết hỗ trợ đền bù. Theo nhà đầu tư, trong quá trình thi công, nếu có ảnh hưởng thiệt hại đến lợi ích của người dân, thì yêu cầu người dân báo chính quyền địa phương, và khi có kết quả thẩm định của cơ quan chuyên môn về mức độ thiệt hại, thì nhà đầu tư sẽ hỗ trợ bồi thường. Bên phía nhà thầu và dự án đều có đi khảo sát xung quanh cái khu vực thi công hết, để đánh giá là xung quanh cái khu vực thi công là nó có bà con có nuôi tôm, cua cá gì hay là không, và cái mật độ thải như thế nào, tài sản giá trị bao nhiêu, và cái yêu cầu của bà con là đưa ra như thế nào để tổng hợp lại về báo cáo và đánh giá. Thì song song với quá trình đấy thì trong cái việc mà hỗ trợ cho bà con cái ban đầu thì ngày xưa là tụi em là hỗ trợ theo cái hình thức là hỗ trợ một phần cái tiền thuốc và để cho bà con xử lý trong cái quá trình mà thi công nếu mà nó có ảnh hưởng. Thì nhưng mà do cái quá trình là trong quá trình thi công thì thực tế là nó cũng chưa có gây bất kỳ cái thiệt hại nào mà gọi là to lớn hết, và cũng chưa có cái cơ sở đánh giá nào để mà nói là cái việc thi công đóng cọc này nó gây ảnh hưởng cho tới cái việc tôm, cua cá bà con. Nên là bên phía dự án là cũng chưa có bất kỳ một cái gọi là cái quy chuẩn hay hoặc là cái kết luận sau cùng để mà ghi nhận. Nên là hiện tại bây giờ là cái việc mà thỏa thuận với bà con là đều là thông qua chính quyền để nhờ cái cơ quan chuyên môn có thẩm quyền để họ đưa ra cái đánh giá sau cùng, để từ đó cái dự án mình có cái cơ sở để mà thực hiện. Thời gian qua, khi triển khai thi công các công đoạn của dự án, chính quyền địa phương xã Hòa Đông và tổ công tác của thị xã Vĩnh Châu đã thường xuyên tuyên truyền giải thích cho người dân hiểu những chính sách đền bù hỗ trợ, đồng thời bảo vệ quyền lợi của người dân một cách chính đáng. Bên cạnh đó cũng triển khai giám sát đơn vị thi công thực hiện đúng quy trình quy định của pháp luật. Thì đối với chỗ cái dự án mà 19-20 trên địa bàn của xã đó, thì khi triển khai thi công các cái công đoạn của cái dự án cũng như là làm đường nội bộ cũng như là cái thi công đóng cọc, thì chỗ xã thì cũng có cái vận động tuyên truyền người dân, đồng thời thì cũng có giám sát đối với chỗ cái đơn vị thi công. Khi mà có cái phản ánh của người dân thì cũng có phối hợp đối với chỗ ủy ban và dự án và người dân cùng nhau để tìm hiểu cũng như là giải quyết những cái vấn đề mà giữa dự án và người dân. Thì trong cái quá trình khi ủy ban xã tiếp nhận thì cũng có điều đi làm cái biên bản đối với những hộ dân yêu cầu, đồng thời cũng có tuyên truyền giải thích những cái trường hợp nào được giải quyết hỗ trợ. Cái quyền lợi của người dân, đề nghị người dân nên có gửi đơn đến các cái cơ quan chức năng, hoặc được các cái cơ quan chức năng sẽ đối thoại, rồi các cái quyền lợi của bà con sẽ được giải quyết một cách chính đáng, được cấp ủy chính quyền ở địa phương bảo vệ, kể cả là cái quyền lợi của nhà đầu tư nó có một cái sự bình đẳng. Còn các cái hành vi vi phạm pháp luật, lợi dụng cái việc mà tranh chấp về quyền lợi, rồi có cái hành vi manh động, đề nghị mọi người dân nên bình tĩnh, suy nghĩ trước khi có những cái hành động vi phạm pháp luật. Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Vĩnh Châu đã tiếp nhận 6 tin báo, trong đó có 4 vụ cố ý gây thương tích, 2 vụ hủy hoại tài sản. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Vĩnh Châu đã tiến hành kiểm tra, xác minh. Nếu đủ cơ sở, chúng tôi sẽ tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định. Do đó, mong bà con nhân dân trên địa bàn các cái xã có dự án điện gió, có tranh chấp với các cái dự án điện gió, chúng ta hết sức là bình tĩnh, thông qua các cái cơ quan chính quyền ở địa phương để được đối thoại giải quyết. Vụ việc vừa qua cho thấy để nhanh tiến độ thi công công trình thì người dân và nhà đầu tư cần có tiếng nói chung trong việc giải quyết hỗ trợ đền bù. Đối với người dân cần tạo điều kiện tốt cho chủ đầu tư, đơn vị thi công được thi công, đồng thời cần bình tĩnh, sáng suốt giải quyết các vụ việc đúng theo quy định của pháp luật.
Trước những hành động xem thường pháp lực của các đối tượng quá khích, lực lượng công an buộc phải sử dụng biện pháp mạnh để trấn áp khống chế. Sau đó, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, đã đưa ra xét xử rồi đó bác. Bà ơi, lãnh đạo thị xã Vĩnh Châu còn nói quyền lợi của người dân nên gửi đơn đến các cơ quan chức năng để các cơ quan chức năng trực tiếp đối thoại, được cấp ủy chính quyền địa phương bảo vệ, kể cả quyền lợi của nhà đầu tư sẽ được giải quyết một cách chính đáng. Còn việc lợi dụng rồi có hành vi manh động thì lãnh đạo thị xã Vĩnh Châu rất mong bà con nên bình tĩnh và suy nghĩ trước khi có những hành động vi phạm pháp luật đó ba. Và các bác, các chú lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng còn nói tăng cường đối thoại với người dân theo từng vụ việc, phải có danh sách, lọc ra danh sách nào thuộc nhóm nào để đối thoại với người dân, cương quyết xử lý nghiêm, dứt điểm các trường hợp gây rối cố tình cản trở, đòi hỏi những quyền lợi không hợp lý trái với quy định của pháp luật. Các bác, các chú lãnh đạo tỉnh còn nói bà con mình hiền lành, sẵn sàng chia sẻ, hợp tác, muốn gì phải sát dân, lắng nghe dân nói. Khi bà con đã thông để chia sẻ, có khi còn tạo điều kiện tốt cho thi công. Đúng rồi đó ba. An con có thấy 3 nấm mộ nằm ngoài đó không An? Đó là mộ của ông nội, bà nội con và của mẹ con đó. Mảnh đất này là nơi chôn nhau cắt rốn của ba, nơi đã gắn liền với cuộc đời của ông nội bà nội con, rồi tới ba, sau này là tới con đó. Vậy mà bây giờ phải di dời mồ mả ông bà, mồ mả của mẹ con. Thử hỏi làm sao ba chịu nổi hả An? Ba ơi, con hiểu được nỗi lòng hiện giờ của ba mà ba. Mảnh đất đã gắn liền với cả cuộc đời ba, các phần mộ cũng đã gắn liền với mảnh đất này. Ba ơi, rồi nhà mình sẽ được hỗ trợ di dời các phần mộ đến nơi đàng hoàng nhất, cao ráo nhất, nghe ba. Ơi hỡi An ơi, sao ba đành Luôn khắc cốt ghi tâm, Ba ơi, năm tháng chắc chiêu sống cạnh cô liêu nơi làng quê nghèo xứ biển. Con vẫn nhớ như in những ngày thơ ấu, hình ảnh người cha vất vả dưới mái tranh nghèo. Một năm hai sương tóc ba bạc đơn không, để cánh đồng sâu dần dần thành khoảnh. Mảnh đất này biết bao giọt mồ hôi, cực khổ trăm bề ba vẫn phải cam, vì thương con trẻ phải chịu nhiều thiếu thốn. Cả cuộc đời ba không ngại gian truân gánh nặng, vì tương lai hạnh phúc của con mình. Bác Tuấn dù không mang nặng đẻ đau, nhưng tình phụ tử như trời cao biển rộng. Anh An, mỗi bước anh đi trên con đường dạn nẻo đều có bất tấn nghiêng mình là bóng cả chở che. Anh thật diễm phúc khi có người cha như bác Tuấn. Ba ơi, con rất tự hào khi có người cha như thế. Từng sợi tóc bạc màu là tia sáng của đời con. Mảnh đất khô cằn nay đã nuôi sống những mầm non, nay hạnh phúc ấy lớn dần cùng bà con xứ miền. Hạnh phúc gia đình là hạnh phúc của quê hương, quê hương giàu đẹp nhà nhà no ấm. Không vì tình riêng mà quên đi cái nghĩa
ba rất vui mừng khi quê hương mình ngày một đổi mới đi lên. Những công trình dương cao là công trình thế kỷ, dình dâu biển bạc đồng vàng, giờ thêm điện gió ta nhớ hoài ngàn năm. Anh Sáu ơi, anh Sáu, tôi đợi anh hoài không được, tôi kéo đến nhà anh luôn nè. Tôi kéo đến nhà anh nè. Giờ ý anh sao hả anh Sáu? Giờ ý anh sao? Mà giờ ý anh sao anh Sáu? Anh cho tụi tôi biết đi chứ. Anh cho tụi tôi biết đi chứ. Đợi hoài sao được? Đợi hoài sao được? Tất cả bà con hãy nghe đây. 6 tuần tôi đã suy nghĩ kỹ rồi, từ bỏ ý định cản trở đơn vị thi công. Làm như vậy là mất an ninh trật tự, là vi phạm pháp luật. Hả? Làm như vậy là làm mất an ninh trật tự hả? Làm mất an ninh như vậy là làm mất an ninh. Là vi phạm pháp luật hả? Là như vậy sao? Giải tán chứ sao? Nghe lời anh Sáu á, giải tán đi bà con ơi. Giải tán đi. Nghe lời anh Sáu á, giải tán cho lấy người. Giải tán. An con, ba cảm ơn con và cháu Tâm đã kịp thời ngăn chặn ý định nóng vội của ba làm cản trở công trình thi công. Nếu không có hai đứa thì không biết bây giờ ra sao nữa. Dạ, như vậy là tốt lắm rồi ba. Dạ, bác nghĩ như vậy là tốt rồi bác. An à, và ba cũng đồng ý với bà con xóm mình trao đổi với chính quyền địa phương và nhà đầu tư để giải quyết về những vấn đề của ba cũng như của bà con mình. Cháu Tâm, cháu yên tâm, bác và bà con xóm này sẽ trao đổi đòi hỏi chính quyền địa phương và nhà đầu tư giải quyết những yêu cầu hợp tình hợp lý nhất. Nhân đây thì 6 tướng tôi cũng có một số ý kiến như sau. Sắp tới đây tại thị xã Vĩnh Châu mình còn tiếp tục thi công các công trình điện gió tiếp theo. Tôi mong tất cả bà con mình hãy bình tĩnh, trao đổi, đối thoại với chính quyền địa phương cũng như nhà đầu tư để tìm ra phương án tốt nhất để các bên có tiếng nói chung nhất, tránh tình trạng như các sự việc xảy ra vừa rồi. Quang hô ba. Quang hô bác. À con, về các phần mộ á thì ba sẽ trao đổi với chính quyền địa phương, nhà đầu tư tìm giải pháp tốt nhất để sớm di dời mồ mả, để tạo điều kiện cho đơn vị thi công thuận lợi hơn. Quang hô ba. Quang hô bác. Vậy bây giờ chúng ta hãy đến Ủy ban Nhân dân xã. Thưa bà con và các bạn, mặc dù trong thời gian qua các công trường dự án gặp không ít khó khăn như câu chuyện mà chúng tôi vừa phản ánh, bên cạnh đó các công trường dự án cũng nằm giữa tâm dịch. Nhưng nhờ sự hướng dẫn chi tiết và kịp thời của lãnh đạo địa phương, sự phối hợp trong công tác triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh, nên vào ngày 15 tháng 2 năm 2022, tại xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng và Công ty Cổ phần Năng lượng Sóc Trăng đã phối hợp tổ chức lễ khánh thành nhà máy điện gió số 7. Tại lễ khánh thành, Công ty Cổ phần Năng lượng Sóc Trăng đã tặng 10 phần quà cho các hộ gia đình nghèo thuộc vùng dự án. Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã trao các bằng khen cho cá nhân và tập thể có thành tích trong đóng góp xây dựng nhà máy sớm hoàn thành đưa vào hoạt động. Thưa bà con và các bạn, dòng điện xanh về với quê hương mang theo niềm tin và ước vọng trên khắp các nẻo đường từ thành thị đến nông thôn. Trong niềm hân hoan phấn khởi đang lan tỏa với nhiều niềm tin và kỳ vọng của lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng, thị xã Vĩnh Châu, chính quyền địa phương, các nhà đầu tư và đông đảo người dân về những công trình điện gió sẽ mang theo tương lai tươi sáng với những diện mạo và cơ hội mới cho vùng đất ven biển này. Cho một ngày mới tự hào vững bước đi lên, đẹp tình đoàn kết dân tộc vinh cho người xa.
và niềm tình yêu dòng người đường ta đi tới, chung sức chung tay ta cùng dựng xây tương lai. Cho ngày vui đến cờ hồng phất phơ tung bay, dàn tay đón gió xuân về tin trong ngày mới. Vương hồng xoay sáng dòng người đường ta đi tới, phố mới hân hoan đón chào hồi vui kết quả. Cùng hát chung câu ca yêu thiết tha quê mình, sức sống đang vươn nhanh, Vĩnh Châu đi lên tự hào, đoàn kết ta bên nhau, xây mới quê hương nhà, ngày mới bao yêu thương, Vĩnh Châu đi lên tự hào. Cùng hát chung câu ca yêu thiết tha quê mình, sức sống đang vươn nhanh, Vĩnh Châu đi lên tự hào, đoàn kết ta bên nhau, xây mới quê hương nhà, ngày mới bao yêu thương, Vĩnh Châu đi lên tự hào, ngày mới bao yêu thương, Vĩnh Châu đi lên tự hào. Các công trình điện gió Vĩnh Châu hoàn thành, tạo cảnh quan môi trường biển, thúc đẩy du lịch phát triển, tạo công ăn việc làm cho người dân địa phương, tạo đột phá trong phát triển kinh tế xã hội. Điện gió vượt khó vươn khơi. Chương trình thi diễn của đơn vị thị xã Vĩnh Châu đến đây là kết thúc. Cuối lời xin kính chúc sức khỏe ban tổ chức, ban giám khảo cùng các đơn vị bạn. Chúc liên quan tuyên truyền lưu động tỉnh Sóc Trăng năm 2022 Cho một thành ngày công tốt đẹp. mưa thì lên, đẹp tình đoàn kết dân tộc Vĩnh Châu người xa.